Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Từ xưa đến nay, thế giới luôn quay vòng giữa thiện và ác. Gieo nhân nào thì sẽ gặt quả đấy, gieo nghiệp thì rồi cũng đến một ngày bị nghiệp quật mà thôi. Ở chương 290 Black Clover, sau hàng trăm năm tại chốn Minh Phủ, Nama và Lilith cuối cùng cũng phải trả giá cho hành động của chúng. Người ra tay không ai khác chính là ác ma một thời cặp đôi này đè đầu cưỡi cổ, Libe. Vẫn như mọi khi, manga Black Clover tuần này có khá nhiều thông tin thú vị liên quan đến trạng thái đồng hóa của Asta. Đúng như dự đoán, một phần nào đó câu chuyện quá khứ của Nama và Lilith đã được hé lộ. Một chương rất hay với những màn combat hoành tá trang. Và hãy cùng nhau tìm hiểu chi tiết về nó trong video phân tích chương 290 manga Black Clover của Anime Wiki nhé anh em. Ngoài ra, nếu anh em nào có nhu cầu mua phụ kiện điện thoại như tai nghe, ốp lưng, cáp sạc các thứ, đừng quên ghé qua ủng hộ shop phụ kiện điện thoại của Anime Wiki, bảo hành từ 6 tháng đến 1 năm, giá cước học sinh nhưng chất lượng thì bao phụ huynh đó nhé. Link shop ở phần bình luận và mô tả đó nha anh em. Với tựa đề kẻ cao cấp và kẻ hạ đẳng, trái ngược với sự kỳ vọng khi kết thúc chương 289, tưởng chương 290 sẽ là mảnh đất độc diễn của cặp đôi Jorah và Magna thì không phải như vậy. Chương truyện mở đầu bằng hình ảnh quả cầu lửa băng siêu to khổng lồ của Lilith. Chúng ta có thể thấy tên ác ma cao cấp đang ở phía bên trên quả cầu, và so với nó, Lilith chỉ như một hạt cát giữa đại dương vậy. Với kích thước khổng lồ như thế thì nếu được ném đi, có lẽ không chỉ lâu đài Space bốc hơi, mà cả một phần lãnh thổ của vương quốc này cũng không còn trên bản đồ nữa. Về phần Asta, cậu đang đối diện với nguy cơ diệt vong vương quốc lần thứ 2 trong một ngày. Trước đó là con ma thần sắp phá hủy Clover, và giờ đây là quả cầu chết chóc của Lilith. Nhưng lần này nếu não cơ thất bại thì không chỉ riêng Space mà cả lục địa cũng rất có thể sẽ bị diệt vong. Trong chương này thì trạng thái đồng hóa của Asta cũng chỉ còn 2 phút nữa thôi. Chúng ta đã biết được biểu tượng 5 thanh kiếm trên ngực não cơ chính là chiếc đồng hồ thể hiện thời gian 5 phút đồng hóa. Ở chương 288, Tabata cũng đã mập mờ tiết lộ thông tin này rồi mà tớ không để ý anh em ạ. Lúc đấy cứ tưởng tiên sinh vẽ tranh bị nhòe mực mới đau chứ. Đối diện với sát chiêu của Lilith, Asta có một pha xử lý cực kỳ khéo léo. Cậu phóng to sát ma kiếm và dùng nó đẩy văng quả cầu đi, sau đó triệu hồi Túc Ma Chi Kiếm để tung những nhát chém hắc khí phá hủy quả cầu. Vậy là phiên bản nâng cấp của Túc Ma Chi Kiếm đã lộ diện. Khá bất ngờ khi trông nó không khác gì so với phiên bản chúng ta vẫn thường thấy. Túc Ma Chi Kiếm vốn nổi bật với năng lực hấp thụ và giải phóng ma thuật, mang đến khả năng tấn công đối thủ từ xa rất lợi hại. Ngoài ra với nó, Asta cũng có thể tung những nhát chém hắc khí, thứ có quỹ đạo bay không quá nhanh nhưng cực kỳ lợi hại. Dù không thay đổi trong ngoại hình, nhưng có thể thấy sức mạnh của Túc Ma Chi Kiếm đã được nâng cấp khi những nhát chém hắc khí của Asta đã to lên rất nhiều. Cậu thậm chí có thể tung ra liên tục khiến quả cầu trong phút chốc chỉ còn là những mảnh vỡ năng lượng. Trên thực tế thì hẳn anh em sẽ kỳ vọng nhiều hơn vào Túc Ma Chi Kiếm phiên bản nâng cấp, theo kiểu năng lực hấp thụ ma thuật của nó sẽ hút một phát hết sạch quả cầu, sau đó phán lại cho Lilith y như ma pháp tối thượng năm xưa của Lich. Tuy nhiên đó không phải là toàn bộ sức mạnh của thanh kiếm này, nó còn có những khả năng rất lợi hại nữa, đó là có thể kết nối chủ nhân đến đồng đội để thông qua đó mượn năng lượng trong các đòn tấn công. Hay trong chương 210, Lich cũng từng nói là có thể đồng hóa ma pháp của ông vào người được kết nối theo kiểu 2 hòa vào làm 1. Vì thế rất có thể Tabata để Asta sử dụng Túc Ma Chi Kiếm ở thời điểm sắp hết đồng hóa, chính là màn dự báo cho combo giữa não cơ cùng Jorah và Magna trong chương sau cũng nên anh em ạ. Quay trở về diễn biến chương truyện, ngay khi quả cầu lửa băng bị vỡ, Asta lập tức lao thẳng vào bên trong nó để tiếp cận với Lilith. Choáng ngợp trước màn múa kiếm hoành tá tràng của thanh niên nhân giới, Lilith cũng bắt đầu phá múa lửa để góp vui cho bầu không khí. Hàng loạt những đòn tấn công lao về phía Asta, nhưng với Túc Ma Chi Kiếm trong tay, não cơ đã nhẹ nhàng né tránh tất cả và phóng thẳng một mạch về phía Lilith. Ngay lúc này, tên ác ma cao cấp của Minh Phủ tỏ ra bối rối và tự hỏi Asta là thứ gì mà ghê gớm vậy. Đó cũng là lúc chàng trai vàng trong làng hồi tưởng, Libe thêm một lần nữa nhớ về quá khứ. Theo đó cậu nhớ về khoảng thời gian chịu cay đắng ở Minh Phủ, khi ngày qua ngày bị lũ ác ma cao cấp hành lên hạ xuống. Đáng chú ý hơn, Lilith và Nama lại chính là kẻ cầm đầu của đám ác ma bệnh hoạn đó. Thế nhưng nhờ pha xử lý thần thánh của Lysita và cũng nhờ Asta mà giờ đây cậu có một cơ thể tuyệt vời để trả mối thù năm xưa. Thế nên Libe cũng bày tỏ sự biết ơn với não cơ, vì nhờ có cậu mà ngày hôm nay Kun mới có thể đàn áp được tên ác ma cao cấp để qua đó tiêu diệt hắn. Thực sự bộ đôi này rất thú vị phải không em? Số phận của họ giống nhau một cách kỳ lạ. Đây là thành phần ở dưới đáy của xã hội, đã gặp nhau và cùng nhau tạo thành một cặp đôi hoàn hảo đè bẹp mọi thứ. Nhưng đẹp nhất là họ vẫn luôn biết ơn nhau, trân trọng nhau chứ không chỉ đơn thuần là hợp tác. Quay trở về chương truyện thì cùng lúc đó áp lực càng lúc càng đè nặng lên Lilith. Giờ đây trong đầu hắn không ngừng thắc mắc về Asta,
Tại sao một thằng nhóc mặt học sinh bao đầy phụ huynh có thể miễn nhiễm hoàn toàn trước đòn tấn công của hắn, thậm chí còn có thể gây tổn thương cho cơ thể bất tử của một ác ma cao cấp? Từ lúc sinh ra, lũ ác ma đã khao khát được đến thế giới con người để được tận hưởng niềm vui khi đùa giỡn với nhân loại. Nhưng từ đâu ra một kiểu thằng nhóc mặt nghiêm túc vô cùng luôn, cứ đằng đằng sát khí cầm kiếm truy sát thế này? Thế nhưng đúng lúc Lilith chuẩn bị chấp nhận thất bại thì thanh kiếm thứ tư ở ngực Asta đã phát nổ. Nó tạo ra một tiếng động nhẹ và Lilith lập tức chú ý đến điều đó. Hắn nhớ đến lời nói của Asta lúc trước, chỉ còn 4 phút để duy trì đồng hóa. Vâng, đó là điểm trừ lớn nhất của Asta trong trận đấu lần này. Có lẽ dù có mặc gì lên người thì cái mác tấm chiếu mới vẫn chưa thể được gột rửa. Chẳng khác gì một pha quăng game đi anh em ạ. Và thông tin quý giá đó nhanh chóng khiến Lilith lập ra một kế hoạch độc ác khác. Hắn chấp nhận vứt đi cái liêm sĩ, quay đầu chạy còn nhanh hơn cả hải quay xe. Mục đích là câu giờ cho thời gian đồng hóa của Asta kết thúc, sau đó sẽ quay lại lộn cái bàn tiêu diệt toàn bộ nhân loại. Và thế là với những giọt mồ hôi đầm đìa trên mặt, tên ác ma cao cấp vô tủm tỉm cười vừa cắm đầu chạy. Khi một tên sĩ diện đầy mình vứt đi liêm sĩ để chạy trốn thì tốc độ của hắn cũng nhanh bất ngờ. Asta dù rất cố gắng nhưng vẫn không thể nào đuổi kịp. Chưa hết trên đường chạy, Lilith cũng tranh thủ tung ra những đòn tấn công gây khó khăn cho Asta. Tình thế càng trở nên khó khăn hơn khi chỉ còn 1 phút để duy trì đồng hóa. Anh em có thể thấy trận chiến diễn ra nhanh đến mức ở thời điểm này những mảnh vỡ từ quả cầu trước đó vẫn chưa tan biến hoàn toàn. Tuy nhiên Lilith muốn quay đầu nhưng Nash đã không cho phép. Một lần nữa chúng ta được chứng kiến nét đẹp của Hắc Bộc Ngưu, đó là tinh thần đồng đội. Dù đối thủ của họ có mạnh tới đâu đi nữa thì Hắc Bộc Ngưu sẽ cùng nhau vượt qua tất cả. Từ trong không trung, những bàn tay vô hình bất ngờ xuất hiện và trói trần tên ác ma, đó là ma pháp của Nash. Và dù đòn pháo này chỉ cầm cự được trong một khoảnh khắc ngắn thôi, nhưng chừng đó là quá đủ để Asta hoàn thành nốt phần việc còn lại. Một nhát chém ngọt xớt kéo dài từ trên đỉnh đầu của Lilith xuống dưới bụng. Nhưng trời chiều thay, đúng lúc nó chưa kịp hoàn thiện thì trạng thái đồng hóa đã kết thúc. Asta và Libe ngay lập tức bị tách ra và bắt đầu quá trình rơi tự do quen thuộc. Họ cũng tự chúc mừng cho chiến thắng của mình bằng một cú chạm tay đầy tình cảm, và đó chính là điểm nhấn của chương truyện này. Nếu anh em để ý sẽ nhận thấy ở thời điểm gần đây, Tabata đang chèo con thuyền Asta Libe hết sức nhiệt tình. Thực tế thì từ đầu series tới giờ, Juno mới là người đứng bên cạnh Asta trong mỗi trận chiến. Họ vừa là đối thủ vừa là bạn thân nhất của nhau, có thể cùng nhau chiến đấu đến hơi thở cuối cùng. Nhưng kể từ sau time skip, Juno đang dần bị tách ra khỏi Asta. Cậu không đến hot luyện tập để rồi sau đó nhận ra thân phận thực sự của mình là một hoàng tử Space. Thế nên rất có thể sau khi kết thúc trận chiến, Juno sẽ ở lại xây dựng đất nước. Đồng nghĩa là lời hứa cùng nhau trở thành ma pháp vương sẽ không thể trở thành hiện thực. Người sẽ thay thế Juno làm điều đó chính là Libe. Kể từ khi xuất hiện, thanh niên ác ma này đã nhanh chóng trở thành cặp bài trùng ăn ý với Asta. Đặc biệt là cú chạm tay đầy mùi mồ hôi dầu trong chương này lại càng khẳng định thêm rõ ràng rằng Tabata đang đổi thuyền cho đứa con tinh thần của mình rồi anh em ạ. Về phần Lilith, sau nhát chém tướng lạ nhưng vô cùng quen thuộc của Asta, toàn bộ cơ thể hắn đã bị phân ra thành nhiều mảnh, không cái nào dính vô cái nào nữa rồi. Và tình trạng sống chết mơ hồ đó của Lilith cũng là hình ảnh kết thúc chương truyện. 290 thực sự là một chương rất tuyệt vời, nhưng nó cũng có những điểm khiến tớ cảm thấy chưa được thỏa mãn. Đó chính là sức mạnh dạng hợp thể của Lilith. Nó được thể hiện quá mờ nhạt khi ấn tượng duy nhất là một quả cầu siêu to khổng lồ mà thôi. Chúng ta từng thấy Jared gây khó chịu đến mức nào 6 tháng trước. Thế nên với việc là một ác ma cao cấp của Minh Phủ, rõ ràng màn trình diễn cho đến thời điểm này của Lilith chưa được như kỳ vọng của người hâm mộ. Thế nên với thói quen của Tabata và theo nhận định của tớ thì Lilith rất có thể vẫn chưa chết và hắn ta sẽ quay trở lại mạnh mẽ trong chương sau. Còn nhớ trước đây Jared vẫn hồi phục trong nháy mắt dù bị mất hết cơ thể. Thậm chí khi Asta dùng triệt quỷ kiếm, nếu không chém vào tim, Jared vẫn có thể hồi phục lại. Là một ác ma cao cấp, thậm chí có thể còn cao cấp hơn cả Jared. Thế nên Lilith sẽ không thể chết đơn thuần như vậy được. Đó cũng là cơ hội để phần còn lại của team Hắc Bộc Ngưu thể hiện sức mạnh của họ. Đặc biệt hơn là khi Jorah và Magna đã quay trở lại. Ngoài ra kết thúc đồng hóa không có nghĩa là Asta và Libe sẽ trở nên bất lực. Cặp đôi này đã có khế ước, vậy nên trạng thái hắc hình của họ vẫn sẽ duy trì ở mức độ mạnh hơn hắc hình trước kia. Thậm chí là vấn đề thời gian duy trì của nó cũng sẽ được giải quyết hơn rất nhiều. Bên cạnh đó họ còn có thể điều khiển 4 thanh triệt quỷ kiếm một lúc, thứ cực kỳ khó chịu trong combat tổng. Thế nên dù Lilith có chưa chết thì thứ đang đợi hắn ở chương sau cũng chẳng ngọt ngào gì lắm đâu. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau phân tích về chương 290 Black Clover. Hy vọng nó sẽ giúp anh em hiểu thêm về bộ truyện mình yêu thích. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.